Cho dù bạn đang điều chỉnh các siêu tham số hay thử các ý tưởng khác nhau cho các thuật toán học, hoặc chỉ thử các lựa chọn khác nhau để xây dựng một hệ thống máy học, bạn sẽ thấy rằng tiến trình của bạn sẽ nhanh hơn nhiều nếu bạn có một chỉ số đánh giá số thực duy nhất cho phép bạn nhanh chóng biết liệu điều mới mà bạn vừa thử có hoạt động tốt hơn hay tệ hơn so với ý tưởng trước đó của bạn hay không. Vì vậy, khi các nhóm bắt đầu một dự án máy học, tôi thường khuyên bạn nên thiết lập một chỉ số đánh giá số thực duy nhất cho vấn đề của bạn. Hãy xem xét một ví dụ. Bạn đã nghe tôi nói trước đây rằng việc áp dụng máy học là một quá trình rất thực nghiệm. Chúng ta thường có một ý tưởng, viết mã, chạy thử nghiệm để xem nó hoạt động như thế nào, và sau đó sử dụng kết quả của thử nghiệm để tinh chỉnh ý tưởng của bạn, và sau đó tiếp tục quay vòng lặp này khi bạn tiếp tục cải thiện thuật toán của mình. Giả sử đối với bộ phân loại CAD của bạn, trước đây bạn đã xây dựng một bộ phân loại A nào đó, và bằng cách thay đổi các siêu tham số hoặc tập huấn luyện hoặc một số thứ khác, bạn đã huấn luyện một bộ phân loại B mới. Vì vậy, một cách hợp lý để đánh giá hiệu suất của bộ phân loại của bạn là xem xét độ chính xác và độ phủ. Chi tiết chính xác về độ chính xác và độ phủ là gì không quan trọng lắm đối với ví dụ này, nhưng nói ngắn gọn, định nghĩa của độ chính xác là trong số các mẫu mà bộ phân loại của bạn nhận ra là mèo. Tỷ lệ phần trăm thực sự là mèo. Vì vậy, nếu bộ phân loại A có độ chính xác 95%, điều này có nghĩa là khi bộ phân loại A nói một cái gì đó là mèo, thì có 95% khả năng nó thực sự là mèo. Và độ phủ là trong tất cả các hình ảnh thực sự là mèo, tỷ lệ phần trăm, đã được bộ phân loại của bạn nhận ra một cách chính xác. Vậy tỷ lệ phần trăm mèo thực tế, được nhận ra một cách chính xác. Vì vậy, nếu bộ phân loại A có độ phủ 90%, điều này có nghĩa là trong số tất cả các hình ảnh, giả sử, trong tập phát triển của bạn mà thực sự là mèo, bộ phân loại A đã lấy ra chính xác 90% trong số đó. Vì vậy, đừng lo lắng quá nhiều về định nghĩa của độ chính xác và độ phủ, nhưng hóa ra thường có sự đánh đổi giữa độ chính xác và độ phủ, và bạn quan tâm đến cả hai. Bạn muốn rằng khi một lớp phân loại nói một cái gì đó là mèo, thì có khả năng cao nó thực sự là mèo. Nhưng trong số tất cả các hình ảnh về mèo, bạn cũng muốn nó lấy ra một phần lớn trong số chúng là mèo. Vì vậy, có thể hợp lý khi cố gắng đánh giá các bộ phân loại về độ chính xác và độ phủ của nó. Vấn đề với việc sử dụng độ chính xác và độ phủ làm chỉ số đánh giá của bạn là nếu bộ phân loại A hoạt động tốt hơn về độ phủ, như ở đây, nhưng bộ phân loại B hoạt động tốt hơn về độ chính xác, thì bạn không chắc bộ phân loại nào tốt hơn. Và nếu bạn đang thử rất nhiều ý tưởng khác nhau, rất nhiều siêu tham số khác nhau, bạn muốn thực sự nhanh chóng thử không chỉ hai bộ phân loại, mà có thể là hàng tá bộ phân loại, và nhanh chóng chọn ra những bộ tốt nhất, để bạn có thể tiếp tục lặp lại từ đó. Và với hai chỉ số đánh giá, rất khó để biết cách nhanh chóng chọn một trong hai, hoặc nhanh chóng chọn một trong 10 hoặc một. Vì vậy, những gì tôi khuyên là thay vì sử dụng hai số, độ chính xác và độ phủ, để chọn một bộ phân loại, thay vào đó bạn hãy xác định một chỉ số đánh giá mới kết hợp độ chính xác và độ phủ. Trong tài liệu về máy học, cách tiêu chuẩn để kết hợp độ chính xác và độ phủ là một thứ gọi là điểm F1, và chi tiết của điểm F1 không quá quan trọng. Nhưng một cách không chính thức, bạn có thể coi đây là trung bình của độ chính xác P và độ phủ L. Về mặt hình thức, điểm F1 được xác định bằng công thức này là 2/1 trên độ chính xác cộng 1 trên độ phủ. Và trong toán học, đây được gọi là hàm này được gọi là trung bình điều hòa của độ chính xác P và độ phủ L. Nhưng ít chính thức hơn, bạn có thể nghĩ về điều này như, bạn biết đấy, một cách nào đó tính trung bình độ chính xác và độ phủ. Chỉ có điều thay vì lấy trung bình cộng, bạn lấy trung bình điều hòa, được xác định bằng công thức này. Và nó có một số lợi thế về mặt đánh đổi giữa độ chính xác và độ phủ. Nhưng trong ví dụ này, sau đó bạn có thể thấy ngay rằng bộ phân loại A có điểm F1 tốt hơn. Và giả sử điểm F1 là một cách hợp lý để kết hợp độ chính xác và độ phủ, sau đó bạn có thể nhanh chóng chọn bộ phân loại A thay vì bộ phân loại B. Vì vậy, những gì tôi thấy đối với rất nhiều nhóm máy học là việc có một tập phát triển được xác định rõ. Đó là cách bạn đo độ chính xác và độ phủ.
cộng với một chỉ số đánh giá số duy nhất. Đôi khi tôi sẽ gọi nó là chỉ số đánh giá số thực duy nhất, cho phép bạn nhanh chóng biết liệu bộ phân loại A hay bộ phân loại B tốt hơn. Và do đó, việc có một tập phát triển cộng với chỉ số đánh giá số duy nhất, điều này có xu hướng tăng tốc độ lặp lại. Nó tăng tốc quá trình lặp đi lặp lại này để cải thiện thuật toán máy học của bạn. Hãy xem một ví dụ khác. Giả sử bạn đang xây dựng một ứng dụng mèo cho những người yêu mèo ở 4 khu vực địa lý chính: Hoa Kỳ, Trung Quốc, Ấn Độ và các quốc gia khác phần còn lại của thế giới. Giả sử rằng hai bộ phân loại của bạn đạt được các lỗi khác nhau trong dữ liệu từ 4 khu vực địa lý khác nhau này. Vì vậy, thuật toán A đạt được lỗi 3% trên các hình ảnh được gửi bởi người dùng Hoa Kỳ và tương tự. Vì vậy, có thể hợp lý khi theo dõi mức độ hoạt động của bộ phân loại của bạn ở các thị trường khác nhau này hoặc các khu vực địa lý khác nhau này. Nhưng bằng cách theo dõi 4 con số, rất khó để nhìn vào những con số này và nhanh chóng quyết định xem thuật toán A hay thuật toán B vượt trội hơn. Và nếu bạn đang thử nghiệm rất nhiều bộ phân loại khác nhau, thì rất khó để nhìn vào tất cả những con số này và nhanh chóng chọn. Vì vậy, những gì tôi khuyên trong ví dụ này là, ngoài việc theo dõi hiệu suất của bạn ở 4 khu vực địa lý khác nhau, cũng tính trung bình. Và giả sử rằng hiệu suất trung bình là một chỉ số đánh giá số hàng duy nhất hợp lý. Bằng cách tính trung bình, bạn có thể nhanh chóng biết rằng có vẻ như thuật toán C có lỗi trung bình thấp nhất, và sau đó chúng ta có thể tiếp tục với thuật toán đó nếu bạn phải chọn một thuật toán để tiếp tục lặp lại. Vì vậy, quy trình làm việc của bạn trong máy học thường là bạn có một ý tưởng, bạn thực hiện nó và thử nó, và bạn muốn biết liệu ý tưởng của bạn có hữu ích hay không. Vì vậy, những gì chúng ta đã thấy trong video này là việc có một chỉ số đánh giá số duy nhất thực sự có thể cải thiện hiệu quả của bạn hoặc hiệu quả của nhóm bạn trong việc đưa ra những quyết định đó. Bây giờ chúng ta chưa thảo luận xong về cách thiết lập các số liệu đánh giá một cách hiệu quả. Trong video tiếp theo, tôi muốn chia sẻ với bạn cách thiết lập các số liệu tối ưu hóa cũng như thỏa mãn. Vì vậy, hãy cùng xem video tiếp theo.